Dạ. Mây chả có nắng mấy. Đánh vào chân à Jin? Nay có vẻ không nắng nhỉ. Tí nữa tối cho con đi chơi nhé. Cho ra ăn kem. Đi chơi gần thôi nhỉ. Có ngã con đi. Kem ở đâu? Sơn La kìa. Nay mua thập cẩm, chè thập cẩm cho bà. Ăn hơi ngọt. Hả? Mua chè thập cẩm ăn hơi ngọt. Bà ăn hơi ngọt. Không đi được. Chả mệt. Nhưng vẫn đi được. Giỏi chứ. Ngồi chỗ đấy lại đông. Xem răng nè. Đi ra bố xem răng nè. Nhe răng đi. Bố dí cầm vào con cắn cho mà xem. Ôi nhưng mà cầm của bố ngứa lắm. Cầm mẹ cơ. Dặn mà. Dặn mà cắn. Hai răng mọc nhô cao ghê rồi. Bố nhấc con lên rồi thơm mà bụng con cười to lắm. Con cười nhỉ. Cười. Thôi bố đi tắm nhỉ. Yêu quá đi. Đấy, thơm như thế con ạ. Chả thơm bố đi.